Ghi đến Oan bị ung thư giai đoạn cuối đang trút giận lên bạn thân của mình. Giây tiếp theo, cô bị chồng mình vô tình đẩy ngã xuống đầu đập vào bàn kính mà chết. Tuy nhiên, cô lại du hành trở lại 10 năm trước một cách kỳ diệu. Không ngờ lúc này, chồng và bạn thân của cô đã bắt đầu có tình cảm với nhau. Anh chồng trong tương đang lạnh lùng nhìn cô, nói cô hãy bỏ đứa con đi và anh ta sẽ chi trả một nửa chi phí. Ghi đến Oan nhìn vào khuôn mặt lạnh lùng của anh ta, trực tiếp nói lời chia tay. Không ngờ Min đến Oan cũng không giả vờ nữa, trực tiếp đuổi theo cô ra ngoài và hành hung cô. Hóa ra trước đây anh ấy không quan tâm, lo lắng về việc Ghi đến Oan mang thai. Ghi đến Oan sợ hãi, hét lên để được giúp đỡ. Vì vậy chúng tôi đã đến đồn cảnh sát, nhưng không có ai bị thương và không có vết thương nghiêm trọng nào được gây ra, nên cảnh sát chỉ hòa giải. Cảnh sát cho rằng đây là một cặp vợ chồng xảy ra tranh chấp nên sớm hòa giải. Sau đó cảnh sát đưa hai người về nhà. Việc đầu tiên cô làm khi về đến nhà là kiểm tra số dư của mình. Trước đây vì sợ bạn trai chia tay mình nên cô đã cho anh ta rất nhiều tiền. Lúc này Ghi đến Oan nhìn thấy tin nhắn của Min đến Oan, anh ta đã dùng tiền mua cổ phiếu của cô. Đầu tiên anh thừa nhận sai lầm của mình, sau đó đổ mọi trách nhiệm cho Ghi đến Oan. Sau đó Min đến Oan bày tỏ chính nhờ sự nhạy bén của anh nên đã quyết định mua số lượng lớn cổ phiếu để kiếm tiền. Min đến Oan còn vẽ một chiếc bánh lớn, hứa sẽ mua nhà cho Ghi đến Oan khi anh ấy kiếm được tiền và kết hôn. Ghi đến Oan sau khi nhìn thấy, lập tức coi Min đến Oan là một kẻ điên. Tuy nhiên, cô chợt nghĩ, anh Min đến Oan nhắc tới cổ phiếu, đó là điều thành công duy nhất trong cuộc đời anh. Thế là Ghi đến Oan quyết định mua cổ phiếu này bằng tiền tiết kiệm của mình. Ngày hôm sau Ghi đến Oan đi khám sức khỏe. Sau khi nhận ra mình chỉ bị viêm dạ dày, cô ấy đã hoàn toàn nhẹ nhõm. Ghi đến Oan đến thư viện. Cô quyết định cải thiện bản thân, vô tình chạm mặt anh giám đốc, người đàn ông hôm qua đã chặn ấm đun nước cho chính mình và bị thương ở cánh tay. Để bù đắp, Ghi đến Oan quyết định mời anh đi ăn tối. Anh giám đốc thỏ kính khi đang ăn. Ghi đến U bất ngờ phát hiện ra khuôn mặt của giám đốc quá đẹp trai. Khi hai người đang trò chuyện, anh bất ngờ hỏi sao Ghi đến Oan lại ở thư viên đọc về cổ phiếu, tưởng cô sẽ từ chức. Ghi đến Oan nhanh chóng thay đổi chủ đề nói rằng cô đang có ý định kết hôn. Đột nhiên người bạn thân gọi điện đến. Ghi đến Oan đã chọn bỏ qua nó sau khi nhìn thấy nó. Su đến Min không hiểu tại sao mình lại bị phớt lờ hết lần này đến lần khác. Ghi đến Oan đột nhiên phát hiện yêu đến Ghi để lộ vết sẹo khi đưa tay ra. Thật ra vết sẹo này đã ở trên tay cô lúc trước khi phốc tái sinh. Si ba em thấy có chút hớ hênh. Yêu đến Ghi cũng nhận thấy Ghi đến Oan không có tâm trạng thích hợp. Ăn xong chúng tôi vội vàng chia tay. Khi Ghi đến Oan đi làm vào ngày hôm sau, tình cờ gặp Min đến Oan đang đứng đợi thang máy. Sau khi đến công ty, Ghi đến Oan chăm chú nhìn vào máy tính, tiếp tục mua những cổ phiếu có mức tăng ấn tượng. Phớt lờ tờ giấy Min đến Oan ném vào cô. Đột nhiên, người bạn thân nhất của cô quỳ xuống cạnh người Ghi đến Oan với vẻ đau khổ, làm cô giật mình. Khi bạn thân hỏi tại sao cô ấy không trả lời điện thoại của tôi, Ghi đến Oan nói dối rằng cô ấy cảm thấy không khỏe vì chuyện hôm qua. Trong đó có một người khiến cô ấn tượng sâu sắc. 여자가 암 말기인데 그 남편이랑 절친이랑 뒹구는 걸 목격했대나 봐. 진짜 미쳤네. 미쳤지. 나는 그 남편보다 절친도 징그럽다. 어떻게 자기 절친한테 그래? Bạn thân nhất của tôi phàn nàn về điều gây sốc này, nhưng cô không để ý. Cách Ghi đến Oan nhìn cô dần trở nên lạnh lẽo. Sau đó cô bạn thân nằm trên người Ghi đến Oan và làm điều cô nói. Sau khi tớ chết, tớ sẽ trao lại mọi thứ cho cậu. Ghi đến Oan thấy ghê tởm khi chạm vào đầu bạn thân. Đột nhiên đội trưởng lên tiếng và gọi Ghi đến Oan đến bên cạnh. Anh ta chỉ trích kế hoạch của cô một cách không thương tiếc. Tuy nhiên, Ghi đến Oan nhớ lại kiếp trước của mình. Người bạn tốt nhất còn giữ nó, nộp hồ sơ sau nhưng được thăng chức và tăng lương. Ghi đến Oan không khỏi cười giễu cợt. Trưởng nhóm cho rằng cô đang khiêu khích anh. Anh nói chuyện ngày càng táo bạo hơn, hạ thấp tất cả phụ nữ. Đối với Ghi đến Oan những lời này không có ý nghĩa gì nữa. Trong lúc lắng nghe, cô thực sự đã nhìn vào tách trà chứa đầy nước nóng. Cô muốn ngăn cho cái cốc không bị rơi. Trong tiềm thức cô chợt nhớ rằng đó là vì cảnh này mà cô vấp phải một chiếc hộp gần đó. Đầu gối của cô đang chảy máu và bị bỏng bởi nước. Thế là Ghi đến Oan nhanh nhẹn tránh được chiếc hộp, ngăn chặn thành công cốc rơi xuống đất. Cô ấy thậm chí còn thay đổi vị trí của nó. Khi đang đắc ý, cô suýt bị một chiếc xe đầy đang tới đâm phải. Nếu không có yêu đến Ghi cản trở, chân của Ghi đến Oan sẽ bị thương. Quanh góc, Ghi đến Oan gặp Min đến Oan. Vừa định bỏ chạy thì bị chướng ngại vật quật ngã. Tư thế bị thương giống như ở kiếp trước. Lòng cô cảm thấy chán nản. Sau khi băng bó vết thương, cô không những bối rối. Dù có trốn thế nào ở đây, bạn vẫn sẽ bị thương. Liệu những gì đã xảy ra ở kiếp trước có xảy ra nữa không? Nghĩ tới đây, trong lòng Ghi đến Oan bình tĩnh lại. Cô cố gắng thay đổi vận mệnh nhưng cuối cùng như một cái lồng vây mình tại đây. Min đến Oan bất ngờ gửi ảnh, nhưng đã mang đến cho Ghi đến Oan một bất ngờ, bán cổ phiếu có lãi. Thay vào đó, cô mua cổ phiếu đầu cơ. Cô nhớ rằng yêu đến Ghi đã làm sạch vết bỏng. Mặc dù cô đang nhận ra, miễn là có ai đó chịu trách nhiệm về những gì đã xảy ra, nó không nhất thiết phải rơi vào chính bạn. Vì vậy cô đã chọn cách hòa giải với người bạn thân nhất của mình. Tôi thấy cuộc trò chuyện thân mật giữa bạn thân và Min đến Oan. Nữ diễn viên chính quyết định bắt đầu từ hôm nay. Hãy để bạn thân và chồng kiếp trước đi kết hôn.